Ở đây thì chúng ta sẽ cần 3 nguyên liệu. Thứ nhất là chanh, thứ hai là một cái bát, thứ ba là mật ong. Và bây giờ thì chúng ta cùng nhau tiến hành nhé. Trước tiên thì chúng ta sẽ cần một bát nước và ta sẽ cho vào bát nước này một xìu muối, tiếp theo thì chúng ta sẽ hòa tan chung muối này ra. Sau khi đã hòa tan muối thì chúng ta sẽ cho quả chanh này vào để ngâm. Mục đích là để cho quả chanh của chúng ta sẽ được sạch sẽ hơn. Sau khi quả chanh của chúng ta ngâm đã đủ lâu, giờ thì chúng ta sẽ tiến hành rửa cho nó thật sạch. Chúng ta lưu ý là quả chanh chúng ta sẽ để nguyên cả vỏ, bởi vậy mà chúng ta sẽ rửa thật sạch. Bây giờ thì hãy để thật ráo nước. Tiếp theo chúng ta sẽ cần một tờ giấy để chúng ta lau quả chanh này, làm sao cho quả chanh thật khô, hết sạch nước, thật khô. Nhớ là hãy cho quả chanh thật sự khô. Chúng ta sẽ dùng con dao và nhớ là thái lát quả chanh theo chiều này, lưu ý đầu đuôi, và ta sẽ thái như thế này. Đó, thái mỏng, thái thật mỏng. Bây giờ thì chúng ta sẽ dùng đến cái bát này và chúng ta sẽ cho những lát chanh này vào đây. Cho hết những lát chanh này vào đây. Như vậy là một quả chanh của chúng ta đã được thái ra và cho vào đây. Đây, tiếp theo thì chúng ta sẽ dùng đến chút mật ong này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cho chút mật ong này vào. Đổ thật đầy. Ngập hết chỗ phần chanh. Giờ thì công đoạn tiếp theo chúng ta sẽ đậy cái nắp này lại. Và với cái chỗ chanh ngâm mật ong này thì chúng ta sẽ để khoảng 5 phút là chúng ta có thể sử dụng được. Tuy nhiên thì với chỗ chanh ngâm mật ong này chúng ta cũng có thể để vài ngày đến vài tuần sử dụng bình thường quý cô bác anh chị nhé. Sử dụng thì chúng ta chỉ việc mở nắp nó ra